Nghỉ hè các bạn đã biết làm công thức này chưa? Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm nhé. Đầu tiên các bạn bỏ một ít kem đánh răng vào, sau đó đổ một ít nước lọc vào nhé. Rồi các bạn khuấy đều 47-49 lần cho kem đánh răng tan ra nhé. Rồi các bạn cho một ít keo trong vào nhé. Sau đó các bạn cho keo sữa vào bằng với keo trong nhé. Keo sữa với keo trong này chỗ mình bán với giá 20.000 một chai. Không biết chỗ các bạn giá như thế nào nhỉ? Rồi bây giờ các bạn khuấy đều cho các chất hòa trộn vào nhau nhé. Do thời lượng không cho phép nên mình đã cắt tu một số đoạn nhé. Bây giờ mình đổ dung dịch làm đông vào, rồi khuấy đều cho đến khi nào xi lăm chơi được nhé. Nếu xi lăm chưa kết dính thì cho thêm dung dịch làm đông vào nhé. Các bạn có thể vào kênh mình xem nhiều video dài chi tiết cách làm xi lăm nhé. Bây giờ mình sẽ chơi xi lăm cho các bạn xem nhé. Các bạn thấy xi lăm này có hay và dễ làm thì làm theo chơi trải nghiệm nhé. Cho mình xin một like và một đăng ký kênh để xem những video mới nhất nhé.